Hàng trăm người dân bản Châu Phi vui mừng chào đón nồng nhiệt Công Giáp và Sơn Thạch khi anh đến thăm và phát quà từ thiện. Chào các bạn, Công Giáp và Sơn Thạch đã đến bản làng mới để phát quà từ thiện do Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que hỗ trợ. Trong đợt hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân huyện lần này là 7 kiện quần áo, Công Giáp sẽ trích ra 1 kiện để tặng cho người dân 4 bản làng. Còn 6 kiện quần áo, Công Giáp sẽ chia đều cho 2 bản khó khăn nhất, mỗi bản 3 kiện quần áo. Điều đặc biệt trong lần phát quà từ thiện lần này, Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que để cho Công Giáp toàn quyền quyết định với số quà tặng trên. Đây là điều tự hào và hãnh diện khi một người nước ngoài như Công Giáp đây đã được sự tin tưởng tuyệt đối từ chính quyền địa phương. Đồng thời hành động này của Ủy ban Nhân dân huyện cũng cho thấy rằng những đóng góp của Công Giáp và Sơn Thạch đối với người dân bản địa nơi đây đã được chính quyền địa phương ghi nhận và đánh giá cao. Khi đến nơi, hàng trăm người dân bản Châu Phi vui mừng đón tiếp Công Giáp và Sơn Thạch như một người hùng trong lòng của họ. Người dân nhảy múa hát hò rất vui vẻ và sôi động, họ hát và nhảy những điệu nhảy truyền thống của dân tộc mình. Nhìn khung cảnh người dân bản Châu Phi hồ hởi đón tiếp Công Giáp và Sơn Thạch khiến ai cũng xúc động. Công Giáp chia sẻ rằng, mặc dù người dân bản ở đây cuộc sống còn nghèo khó, nhưng tinh thần lúc nào cũng vui vẻ lạc quan. Chuyến thăm này của Công Giáp để phân phát quà từ thiện cho bản làng mới, đánh dấu một cột mốc quan trọng trong những nỗ lực nhân đạo của anh. Việc Ủy ban Nhân dân huyện tin tưởng trao quyền hoàn toàn cho Công Giáp trong việc phân phối 7 kiện quần áo là một trách nhiệm lớn. Điều đó cho thấy sự tin tưởng và tôn trọng sâu sắc mà chính quyền địa phương dành cho anh. Cử chỉ này không chỉ phản ánh niềm tin của các lãnh đạo huyện đối với sự phán đoán của Công Giáp, mà còn làm nổi bật tác động tích cực từ những đóng góp của anh và Sơn Thạch đối với cộng đồng địa phương. Quyết định phân bổ 1 kiện quần áo cho người dân 4 bản làng và phân chia 6 kiện còn lại cho 2 bản khó khăn nhất, cho thấy Công Giáp đã suy xét kỹ lưỡng để đảm bảo sự giúp đỡ đến đúng những người cần nhất. Cách phân phối này thể hiện sự hiểu biết sâu sắc của anh về hoàn cảnh địa phương và cam kết nâng cao đời sống của cộng đồng. Sự đón tiếp nồng nhiệt và vui mừng mà Công Giáp và Sơn Thạch nhận được từ những người dân bản Châu Phi nói lên rất nhiều về mối quan hệ gắn bó mà họ đã xây dựng với cộng đồng. Những điệu nhảy và bài hát truyền thống mà người dân biểu diễn để chào mừng không chỉ là một sự đón nhận quà tặng, mà còn là sự bày tỏ lòng biết ơn và tôn kính sâu sắc. Sự đón tiếp sôi động, tràn đầy niềm vui và niềm tự hào văn hóa này là minh chứng cho ảnh hưởng tích cực mà Công Giáp đã tạo ra trong cuộc sống của những người dân nơi đây. Tinh thần vui vẻ của người dân, dù họ đang sống trong cảnh nghèo khó, là một lời nhắc nhở sâu sắc về sự kiên cường và sức mạnh của tinh thần người dân bản, dù đối mặt với đói nghèo. Người dân vẫn giữ được niềm vui và tình cộng đồng, điều này thực sự truyền cảm hứng. Sự tham gia của Công Giáp trong việc phân phát quà từ thiện này là một ví dụ sáng ngời về sự lãnh đạo hiệu quả và cảm thông, cũng như tác động sâu sắc mà những nỗ lực nhân đạo chân thành, kiên định có thể mang lại cho một cộng đồng. Theo như chia sẻ của Công Giáp, người dân ở bản này đã đến nhờ Công Giáp và Sơn Thạch đến để giúp hỗ trợ làm nông nghiệp thoát nghèo cách đây mấy năm trước. Những bản làng này ở những vùng sâu vùng xa. Vả lại, Công Giáp và Sơn Thạch cũng đang bận để giúp đỡ những bản làng hiện tại, nên anh đành phải lỡ hẹn với người dân bản làng này. Thực sự cũng rất buồn, nhưng cũng không còn cách nào khác cả. Vì theo như tâm niệm của Công Giáp, một khi đứng chân để giúp đỡ một bản làng nào, thì phải giúp đến nơi đến chốn. Không thể giúp nửa vời được, như thế vừa tốn công, tốn của mà lại không hiệu quả. Dẫn đến người dân sẽ mất tin tưởng và nản lòng. Với phương châm cho cần câu chứ không cho con cá, cùng ăn, cùng ở, cùng làm để người dân tự làm chủ trên chính mảnh đất của mình. Công Giáp và Sơn Thạch chỉ đóng vai trò là những người thầy đứng ra hỗ trợ dạy bảo cách thức làm nông nghiệp, sao cho đạt năng suất và hiệu quả cao. Với những sự ưu việt của phương pháp này, đã phát huy được tác dụng tích cực, những bản làng như bản Đan Lát và 4 bản làng trước kia, từ chỗ đói nghèo thiếu ăn, nay người dân tự tin hãnh diện nói rằng không còn phải sợ bị đói nữa. Những chia sẻ của Công Giáp về việc hỗ trợ nông nghiệp cho người dân bản làng ở vùng sâu, vùng xa, cho thấy tầm nhìn và trách nhiệm lớn lao của anh và Sơn Thạch trong sứ mệnh thoát nghèo cho cộng đồng. Việc phải từ chối lời mong cầu giúp đỡ của người dân bản cách đây vài năm, mặc dù đáng tiếc, nhưng là quyết định đúng đắn và thể hiện sự cam kết mạnh mẽ của Công Giáp đối với công việc của mình. Sự nhất quán trong quan điểm giúp đến nơi đến chốn, cho thấy Công Giáp không chỉ muốn đem lại sự hỗ trợ cứu đói trước mắt, mà còn mong muốn xây dựng một nền tảng bền vững, lâu dài cho các bản làng mà anh đã đứng chân giúp đỡ. Quan niệm cho cần câu chứ không cho con cá của Công Giáp là một triết lý đáng khen ngợi, vì nó không chỉ giúp người dân vượt qua khó khăn trước mắt, mà còn trang bị cho họ những kỹ năng cần thiết để tự lập và tự quản lý cuộc sống của mình. Cách tiếp cận này không chỉ tạo ra giá trị thực tiễn, mà còn nuôi dưỡng tinh thần tự tin, tự chủ của người dân, giúp họ tự hào về chính công sức và thành quả lao động của mình. Thành công của các bản làng như bản Đan Lát và 4 bản làng
là minh chứng rõ ràng cho hiệu quả của phương pháp này. Từ chỗ đói nghèo, người dân này đã tự tin rằng họ không còn phải lo lắng về cái đói, nhờ vào sự hướng dẫn và hỗ trợ tận tâm của Công Giáp và Sơn Thạch. Điều này không chỉ mang lại sự đổi thay lớn về mặt kinh tế, mà còn thay đổi cả về mặt tinh thần, giúp người dân có thêm niềm tin vào cuộc sống và vào khả năng của bản thân. Chúng ta có thể thấy được rằng, những quyết định và phương pháp của Công Giáp đã mang lại những kết quả tích cực và bền vững cho cộng đồng. Sự cam kết của anh trong việc hỗ trợ toàn diện cho một bản làng, trước khi chuyển sang giúp đỡ bản khác là điều rất đáng trân trọng. Phương pháp này không chỉ đảm bảo tính hiệu quả, mà còn góp phần xây dựng niềm tin và sự đoàn kết trong cộng đồng, tạo nên những bản làng tự lập và hạnh phúc. Hầu hết các bản làng ở đây, nhà thờ đóng một vai trò vô cùng quan trọng đối với người dân bản châu Phi. Nhà thờ không chỉ là nơi cầu nguyện, mà còn là trung tâm của đời sống cộng đồng và tinh thần. Đối với nhiều người dân châu Phi, nhà thờ là nơi gắn kết cộng đồng, cùng nhau chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn và tìm kiếm sự an ủi, hy vọng trong cuộc sống. Về mặt tâm linh, nhà thờ là nơi mọi người tìm đến để cầu nguyện, bày tỏ lòng tin và hy vọng vào sự che chở của Thiên Chúa. Đặc biệt trong những hoàn cảnh khó khăn, niềm tin tôn giáo sâu sắc giúp người dân giữ vững tinh thần, vượt qua thử thách và khó khăn trong cuộc sống. Nhà thờ cung cấp một cảm giác an toàn, là nơi mà mọi người có thể cảm nhận được sự kết nối với Thiên Chúa và cộng đồng xung quanh. Ngoài ra, nhà thờ cũng là nơi diễn ra các hoạt động xã hội và giáo dục quan trọng, như các buổi lễ, sự kiện cộng đồng và các chương trình hỗ trợ người nghèo, người bệnh tật. Nó đóng vai trò là cầu nối giữa các thế hệ, nơi trẻ em được dạy dỗ về đạo đức, giá trị văn hóa và lòng kính trọng đối với người lớn tuổi. Nhà thờ không chỉ là một nơi tôn giáo, mà còn là biểu tượng của niềm tin, hy vọng và sự đoàn kết trong cộng đồng người dân châu Phi. Nó giúp mọi người giữ vững niềm tin vào cuộc sống, tạo ra sự gắn kết chặt chẽ giữa các thành viên trong cộng đồng và mang lại sự an lành, thanh thản trong tâm hồn. Các nhà thờ, trường học ở các bản làng châu Phi thường xây bằng đất, mùa mưa thường bị xói mòn và sập đổ tường. Vì vậy, người dân bản thường tận dụng những tháng mùa khô để đóng gạch đất, nhằm sửa chữa lại các công trình này. Bác trưởng bản ở đây là người rất có tiếng nói và uy tín. Mọi người dân trong bản đều nghe theo và rất tin tưởng lời nói của bác trưởng bản. Việc tập trung hàng trăm người dân bản đến để đóng gạch, sửa chữa các công trình này là một việc vô cùng có ý nghĩa. Nó minh chứng cho tinh thần cộng đồng mạnh mẽ, sự đoàn kết và quyết tâm vượt qua khó khăn của họ. Trong bối cảnh điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, với những cơn mưa lớn dễ dàng gây xói mòn và sập đổ các công trình bằng đất, việc tận dụng thời gian mùa khô để gia cố và bảo vệ những công trình quan trọng này thể hiện sự khéo léo và thích ứng linh hoạt của người dân. Sự tham gia đông đảo của hàng trăm người dân bản trong công việc này không chỉ là một hành động bảo vệ tài sản vật chất, mà còn là biểu hiện của sự chăm lo cho tương lai của cả cộng đồng. Nhà thờ và trường học là hai trung tâm quan trọng nhất trong đời sống của người dân, nơi tập trung niềm tin tôn giáo, giáo dục và các hoạt động cộng đồng. Do đó, việc sửa chữa và bảo vệ các công trình này là nhiệm vụ cấp thiết và mang ý nghĩa lớn lao. Bác trưởng bản, với uy tín và tiếng nói có trọng lượng trong cộng đồng, đã đóng vai trò quan trọng trong việc huy động và tổ chức công việc này. Sự tôn trọng và tin tưởng mà người dân dành cho bác trưởng bản là yếu tố quyết định giúp công việc diễn ra suôn sẻ và hiệu quả. Việc tập trung mọi người để cùng nhau lao động, đóng gạch, xây dựng và sửa chữa không chỉ giúp bảo vệ các công trình mà còn tạo ra sự gắn kết, củng cố tình cảm và niềm tin trong cộng đồng. Hoạt động này còn là cơ hội để các thế hệ trong bản làng cùng nhau làm việc, chia sẻ kinh nghiệm và kiến thức, từ đó giúp duy trì và phát huy những giá trị truyền thống, văn hóa của dân tộc. Đồng thời, nó cũng khuyến khích tinh thần tự lực, tự cường, giúp người dân bản tự tin hơn trong việc đối mặt và vượt qua các thử thách mà thiên nhiên và cuộc sống mang lại. Bản Chicanda Segundo là một bản nghèo với 80 hộ dân. Người dân ở đây sinh con rất đông, nên dân số cả bản lên đến hàng trăm người. Điểm đặc biệt ở bản làng này thì người già chiếm số đông, cho nên việc phân chia quà hỗ trợ lần này cần tính toán sao cho hợp lý. Với 3 kiện quần áo huyện hỗ trợ, sẽ không đủ để phân phát chia đủ cho các hộ dân ở đây. Do đó, Công Giáp sẽ bảo bác trưởng bản họp dân và ưu tiên hỗ trợ người già và trẻ em đầu tiên. Bác trưởng bản cũng thấy đề nghị của Công Giáp rất hợp lý hợp tình, vì vậy bác trưởng bản sẽ họp toàn thể dân bản để thông báo rõ ràng về sự hỗ trợ ý nghĩa này. Đây là lần đầu tiên người dân bản được gặp Công Giáp trực tiếp tại bản làng này. Đây cũng là món quà đầu tiên của huyện Ho Que hỗ trợ người dân, nếu không gặp được Công Giáp và người Việt Nam, cả đời chúng tôi sẽ không có được món quà này. Bác trưởng bản chia sẻ. Ở đây, theo như tâm sự của bác trưởng bản, người dân bản đã có đất canh tác rồi, và cũng có một con suối nhỏ nhưng ở hơi xa. Khi nghe những lời này, làm Công Giáp rất vui mừng, vì đây là lần đầu tiên trong suốt nhiều năm làm thiện nguyện, giúp đỡ người dân bản châu Phi.
Đây là bản làng đầu tiên có đất canh tác và có nguồn nước tự nhiên. Nhưng người dân ở đây chưa biết cách trồng trọt, họ chỉ làm trong những tháng mùa mưa, còn mùa khô thì người dân chưa biết cách canh tác bỏ hoang đất. Nhưng việc này cần nhiều thời gian để khảo sát và lên kế hoạch cho tương lai. Đáp lại những tình cảm của Công Giáp, bác trưởng bản thay mặt toàn thể dân bản, cảm ơn đến Công Giáp và Ủy ban Nhân dân huyện Ho Que đã hỗ trợ người dân bản được món quà ý nghĩa này. Đồng thời, bác trưởng bản cũng mong muốn Công Giáp có cơ hội quay lại để giúp đỡ người dân bản cách trồng trọt thoát nghèo, như những bản làng mà Công Giáp đã từng giúp trong thời gian qua. Với sự tha thiết mong muốn của người dân bản như vậy, Công Giáp cũng động lòng, anh hứa sẽ quay lại trong thời gian tới. Khán giả cũng có ý kiến tham mưu với Công Giáp rằng nên cho khoảng 10 người dân bản sang các bản làng mà Công Giáp giúp đỡ để học cách trồng trọt. Sau đó, sẽ về lại giúp dạy lại dân bản, đồng thời kết hợp với những sự hỗ trợ hướng dẫn của Công Giáp, thì dân bản sẽ phát triển nông trại nhanh hơn. Công Giáp Sơn Thạch như những đại sứ của tình hữu nghị Việt Nam với các dân tộc trên thế giới. Chẳng có nơi nào trên thế giới những con người khác màu da sắc tộc lại yêu thương giúp đỡ nhau như người Việt Nam. Cảm ơn Công Giáp và Sơn Thạch đã giúp loan tỏa hình ảnh đẹp của đất nước con người Việt Nam đến bạn bè khắp thế giới. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều, chào tạm biệt và hẹn gặp lại.